Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Đi làm về, khoảnh khắc cửa thang máy vừa đóng lại. Nhận được tin nhắn, cẩn thận có kẻ giết người trong thang máy. Tôi nhìn 5 người còn lại trong thang máy đang sững sờ. Thang máy đột nhiên bắt đầu rơi nhanh. Và sau này rơi nhanh hơn. Làm mọi người sợ hãi. Cô gái đứng ở cửa phản ứng đầu tiên. Bắt đầu liên tục nhấn nút mở cửa. Thang máy không phản ứng. Nhấn nút khẩn cấp. Cũng không có phản ứng, sau đó điên cuồng đập cửa thang máy. Đứa trẻ bên cạnh bị hành động của cô ta, sợ hãi khóc. Nép vào vòng tay của bà ngoại phía sau. Bên tay trái tôi là một ông chú trung niên mặc vest. Ban đầu ông ta mang theo một cặp kính gọng đen, bây giờ vì lực đẩy của thang máy rơi xuống, ném kính xuống đất. Trong cơn hoảng loạn không biết ai đã dẫm lên một cái. Bên phải là một cậu bé ăn mặc như một sinh viên đại học. Anh ta có một cái túi trễ vai trên ngực, trốn trong góc bất động. Tôi nhớ, vừa rồi trên màn hình thang máy hiển thị đến tầng 22. Sau đó, đèn trong thang máy nhấp nháy 2 lần. Thang máy bắt đầu rơi nhanh. Mọi người đều không kịp phản ứng. Lúc này đứng ở trong góc cậu bé nói, có ai trong số các bạn có tín hiệu không? Gọi cảnh sát đi. Nghe anh ta nói vậy, mọi người lấy điện thoại ra, bắt đầu cố gắng liên lạc với thế giới bên ngoài. Và tôi nhìn chằm chằm vào tin nhắn cuối cùng trong điện thoại, lạc vào suy nghĩ. Cẩn thận, có kẻ sát nhân trong thang máy. Một vài chữ đơn giản đủ để khiến mọi người trong lòng phát cuồng. Tin nhắn đến từ một số lạ. 1 giây sau khi tôi bước vào thang máy. Nhưng bây giờ, điện thoại của tất cả chúng tôi đều không có sóng. Không thể giải thích được, tôi bắt đầu lo lắng. Đây không phải là kẻ giết người cố ý làm sao? Tôi lặng lẽ quan sát những người khác trong thang máy. Trong thang máy có 6 người. Chị gái ăn mặc thời trang tên là Giao Giao. Cô ấy là Sito Jimmer. Cậu bé tên là Tiểu Xuyên, hơn 4 tuổi. Cùng với cậu bé là bà ngoại, bà Triệu. Sống ở tầng 25. Mọi người đều gọi ông ta là chú Chu. Cậu bé đứng cạnh tôi vừa tốt nghiệp đại học, chuẩn bị thực tập. Anh ta sống cùng tầng với chú Chu, tên là Tiêu Hằng, còn tôi là người thuê nhà mới chuyển đến đây. Ở trên tầng thượng, tôi đã gặp họ trước đây, nhưng không quen. Tôi nhìn bọn họ một trận sốt thần. Trong này thật sự có kẻ sát nhân sao? Tôi nói, điện thoại của tôi không có sóng, còn các bạn thì sao? Mấy người khác lặng lẽ nhìn vào điện thoại di động, nhìn tối tăm không rõ. Nhưng tôi biết, họ cũng nhận được tin nhắn đó. Giết người. Đây có phải là chương trình thực tế chọn ngẫu nhiên người qua đường không? Thật là chán. Để tôi xem máy quay dấu ở đâu. Giao Giao không kiên nhẫn nói. Nói xong cô ta liền ở trong thang máy tìm khắp nơi. Kính của chú Chu bị hỏng rồi. Ông ta dán điện thoại lên mặt. Sau đó ánh mắt bối rối trong nháy mắt. Một tia sáng lóe lên trên mặt. Có kẻ giết người. Người gì bên cạnh nhìn ông ta một cái. Buổi sáng giết một con cá hầm đầu cá súp. Là cá mập. Không phải kẻ giết người. Những người khác phản ứng tương tự. Mọi người chỉ nghĩ là một câu lừa không để trong lòng. Buổi sáng tài sản được thông báo trong nhóm để sửa camera giám sát. Có thể không nói muốn sửa thang máy, cho nên giám sát cũng là xấu. Giao Giao ngẩng đầu lên nhìn camera giám sát trên đỉnh thang máy. Chẳng lẽ thật sự có kẻ sát nhân? Lúc này Tiêu Hằng không chịu được. Đi đến cửa thang máy, bắt đầu cố gắng dùng tay mở cửa thang máy. Thấy sắp kéo cửa ra một khe. Tôi ngăn anh ta lại. Bạn biết chúng ta ở tầng nào không? Bạn mở cửa. Nếu ở tầng 9, tầng 10 vừa mở cửa đã rơi xuống. Nghe tôi nói, anh ta mới dừng động tác trong tay. Bất kể là ở tầng nào, buộc mở cửa không phải là hành động khôn ngoan. Cách an toàn nhất là ở trong thang máy. Giao Giao đi đến cửa thang máy. Cô ta cởi giày cao gót, dùng đầu giày đập vào cửa. Âm thanh va chạm kim loại có thể truyền đi rất xa. Âm thanh nghe rất trống rỗng. Đoán thang máy cách mặt đất ít nhất là 7, 8 tầng. Kem của cháu tan chảy rồi. Phía sau Tiểu Xuyên đột nhiên lên tiếng nói. Mọi người nhìn theo ánh mắt của cậu bé. Trong ba lô trước ngực Tiêu Hằng hiện tại đang từ bên trong từng giọt một, để lại chất lỏng màu đỏ sẫm. Chất lỏng nhỏ giọt dưới chân Tiêu Hằng đã hình thành một vũng máu nhỏ. Trong khi đó, mùi tanh hôi lặng lẽ lan ra trong thang máy. Mùi này trộn lẫn với mùi nước hoa bùng nổ. Khói làm tôi chóng mặt. Không khí có chút kỳ lạ. Mọi người nhìn chằm chằm vào chất lỏng màu đỏ sẫm, rất ngầm hiểu không nói gì. Ngay lúc này, trong đầu lập tức hiện ra là tin nhắn kia. Có kẻ giết người trong thang máy. Bà Triệu vội vàng kéo Tiểu Xuyên đến bên cạnh. Tôi cũng lặng lẽ lùi lại một bước. Chú Chu cầm cặp trước mặt. Cái gì trong túi của bạn? Sao nhiều màu thế? Trong thang máy im lặng. Mọi người đều đang chờ câu trả lời của Tiêu Hằng.
Chất lỏng màu đỏ trong túi, cộng với tin nhắn không thể giải thích được nhận được, thật khó để không ai đoán. Tiêu Hằng vội vàng lắc đầu, không, đừng hiểu lầm, trong túi của tôi là miếng bít tết tôi mua, đây không phải là bị mắc kẹt trong thang máy, không kịp về nhà, để tủ lạnh quá lâu, nó tự giã đông, lưu trữ nước không phải là chảy ra sao, tôi không tin bạn mở ra xem, Giao Giao nói. Nhát gan, ai giết người giấu trong cặp sách? Ngoài ra, trong cặp sách có thể chứa những gì? Đâu à? Dường như anh ta nhận ra mình đã nói sai. Bầu không khí cũng trở nên kỳ lạ và căng thẳng hơn. Anh ta tiến về phía chú Chu, bên phải. Nói đúng. Tôi nghĩ chú Chu nói đúng. Bạn mở ra xem trước đi. Không phải là cái đầu thật chứ? Tại sao lại cho các bạn xem? Không ngờ Tiêu Hằng lại từ chối yêu cầu của mọi người. Tôi có những vật dụng cá nhân khác trong túi. Các người đang xâm phạm quyền riêng tư. Sự từ chối của anh ta nằm ngoài mong đợi của mọi người. Cũng nghi ngờ anh ta hơn. Nếu đó thực sự là bít tết giã đông, sao không cho chúng tôi xem? Nhìn cái gì? Tôi không phải kẻ giết người. Chán thật, các bạn còn tin cái tin nhắn đó không? Đó là một tin nhắn lừa đảo. Không thể phía sau còn có một chuỗi địa chỉ web sao? Tin nhắn lừa đảo đều là cách này. Nhấp vào liên kết đó sẽ hết thẻ ngân hàng của bạn. Tiêu Hằng nói đúng. Phía sau tin nhắn của thật có một chuỗi mạng tương tự, địa chỉ. Nhưng bây giờ không ai có thể vào trang web đó. Nghe Tiêu Hằng nói vậy, mọi người thư giãn một chút. Nhưng tầm nhìn của tôi không bao giờ rời khỏi ba lô màu đen của anh ta. Rốt cuộc là không tận mắt nhìn thấy bên đồ vật trong. Trong lòng vẫn bất an. Những người khác hẳn cũng nghĩ như tôi. Tìm, bà lão kéo Tiểu Xuyên chen chúc về phía chúng tôi. Thang máy bị hỏng hơn 2 tiếng rồi. Bên ngoài không có động tĩnh gì. Dường như không ai phát hiện ra. Chúng tôi bị kẹt bên trong. Trong thang máy im lặng. Lúc này đèn khẩn cấp trên đầu nhấp nháy 2 lần. Sau đó bùm, thang máy chìm trong bóng tối. Con người trong bóng tối cảm giác sợ hãi sẽ tăng gấp đôi. Tim tôi đập nhanh hơn, không thể không hoảng sợ. Cơ thể cũng bắt đầu hơi run. Đoạn tin nhắn đó khiến cảm xúc của mọi người lên đến cực điểm. Một chút gió thổi cỏ động cũng có thể khiến chúng ta hét lên ngay tại chỗ. Bóng tối bất ngờ, để mọi người quên còn có thể dùng điện thoại di động chiếu sáng. Không biết đã bao lâu, cuối cùng cũng có người nhớ ra, điện thoại còn có chức năng đèn pin. Một tia sáng chói lọi đến. Giao Giao mở điện thoại ra. Chú Chu phàn nàn về tài sản chết tiệt. Mỗi năm thu nhiều tiền như vậy, thang máy bị hỏng hơn 2 tiếng rồi, không ai đến xem. Chú Chu quay người nhón chân lên, chụp vài lần vị trí của đèn khẩn cấp. Sau vài lần chụp, đèn thực sự sáng trở lại. Đèn này hẳn là không thể tồn tại được lâu. Chúng ta phải ra khỏi đây. Sau khi điều chỉnh lại ánh sáng, tôi dụi mắt. Lúc này tôi lại cảm thấy bên cạnh có người. Tôi quay đầu lại nhìn. Trên người tôi là bà của Tiểu Xuyên. Nó ngồi xuống đất dựa vào chân tôi. Tôi di chuyển chân một chút, không ngờ lại rơi thẳng xuống đất. Nhìn kỹ hơn, phía sau là một vũng máu lớn. Bà ấy đã chết ở trong thang máy. Động mạch của bà ấy bị cắt. Chết bên cạnh tôi. Hai mắt mất tiêu điểm. Chính xác. Giống như nhìn thấy cái gì kinh khủng, hoặc là chuyện không thể tin được. Chuyện gì vậy? Bà ấy rõ ràng luôn ở bên cạnh tôi. Tại sao không hề chống cự hay đấu tranh? Tôi sợ quá. Não trống rỗng. Tiểu Xuyên bên cạnh hiển nhiên còn không biết tình hình. Sau khi tôi phản ứng lại, nhanh chóng kéo cậu ta tới trước mặt. Trận tầm nhìn của cậu ta. Giao Giao sợ. Hét lên. Tiêu Hằng cũng toàn thân run rẩy đứng tại chỗ, dựa sát vào tường. Khi đèn khẩn cấp tắt, tôi và anh ta gần bà chịu nhất. Anh ta run rẩy. Những hạt mồ hôi cỡ hạt đậu rơi xuống trán anh ta. Không phải tôi. Là do bà ấy không cẩn thận. Bà ấy muốn cướp túi của tôi. Không phải tôi không cố ý. Tôi liền đưa tay đẩy anh ta một chút. Không phải tôi. Chính bạn đã giết bà ấy. Bạn còn muốn giả vờ cái gì? Đồ biến thái. Chú Chu dùng giọng gần như gầm gừ hét vào Tiêu Hằng. Mắt anh ta đỏ như một con thú điên. Tôi đã nói không phải tôi. Đừng có cắn nữa. Chú Chu xúc động, tiến lên và giữ Tiêu Hằng lại. Một bên nói với chúng tôi, nhìn xem trong túi anh ta có gì. Giao Giao vội vàng đi qua ngay lập tức, lấy túi trước ngực Tiêu Hằng. Lùi về phía tôi, nhìn tôi một cái xong nói tôi không dám mở. Hay là bạn mở ra đi. Cô ta đẩy cái ba lô lên người tôi. Tôi nhìn chiếc ba lô đẫm máu. Chịu đựng buồn nôn, mở ba lô ra, đổ hết mọi thứ bên trong ra ngoài. Mọi người đều chết lặng. Bên trong là một khối tối. Không phải bò bít tết hay dao, mà là một con mèo đen bị bổ bụng. Mèo con bị hỏng trí tệ. Ban đầu nó được đóng gói vào túi nhựa. Sự va chạm của thang máy để nó ra khỏi túi. Máu cũng chảy ra, ngâm ba lô. Hóa ra anh ta có thói quen ngược đãi động vật.
Anh ta không muốn người khác phát hiện. Giao Giao không nhịn được, trong khi chửi thề. Chú Chu nhìn lên người anh ta, tôi lục soát không có gì. Đã nói là không phải tôi không giết ai cả. Vừa tối đen, tôi cảm thấy có người muốn bóc túi của tôi vẫy tay, ai có thể nghĩ rằng bà ấy đã chết, tôi chỉ dám giết những con vật nhỏ đó. Sao tôi dám giết người? Các bạn cũng đã tìm kiếm rồi, trên người tôi cũng không có thứ gì có thể giết người. Quay lại hung hăng xông phía sau chú Chu nói ra. Tôi nghĩ chú mới là kẻ giết người. Đừng tưởng tôi không biết chú đã giết vợ. Ồ không, chắc là trước đây. Vợ, người phụ nữ tóc xoăn đó 3 ngày trước tôi thấy đến tìm chú. Hai người đã cãi nhau trong nhà, nhưng đột nhiên cô ta không còn tiếng động. Tôi cũng không thấy cô ta bước ra. 1 giờ sáng ngày hôm sau, tôi thấy chú lén lút kéo một cái túi lớn, đúng không? Tôi nghĩ trong đó có vợ của chú. Nghe anh ta nói vậy, chú Chu sửng sốt. Cậu nói cái gì vậy? Vợ của tôi đã cãi nhau với tôi, nhưng chúng tôi đã làm lành. Cô ấy không khỏe nên ở lại chỗ tôi nghỉ ngơi, cho nên mới không đi. Không thấy cô ấy rời đi là bị tôi giết. Cậu có bệnh không? Những gì tôi nói đều là sự thật. Camera giám sát ở cửa nhà tôi đều ghi lại được. Chờ đã, tôi sẽ đưa bằng chứng cho cảnh sát. Đừng tin anh ta. Anh ta nói nhảm. Đưa tôi các dữ liệu. Trói tay anh ta trước đã. Đừng tin anh ta. Người tiếp theo chết là các bạn. Không tin, các bạn nhìn xem trên mặt đất kính vỡ. Ông ta bị cận thị, nhưng có thể nhìn rõ mọi thứ. Vậy chỉ có thể nói đeo kính là ngụy trang. Và ống kính bị vỡ là vũ khí giết người. Cái quái gì vậy? Mắt tôi không đến 3 độ. Mắt vỡ rồi, đương nhiên nhìn thấy. Tôi bị cận thị, không phải mù đâu. Chú Chu bị chọc giận. Một đấm ngất xỉu Tiêu Hàng. Có thể là do động tác quá lớn, khiến đồ trong túi bị tuột ra. Một mảnh thủy tinh dính đầy máu. Cứ như vậy sáng ngời hiện ra trước mắt mọi người. Giao Giao lắc giọng hỏi chú Chu. Cái gì đây? Chú Chu An có đầu nợ có chủ. Chắc chắn ông có lý do khó nói. Không sao đâu, chúng ta sẽ ra ngoài và giải thích cho cảnh sát. Hợp tác điều tra, sẽ không có án tử hình. Hãy tha cho chúng tôi. Hai ta đi ra ngoài thì nói là tự vệ được không? Dù sao camera trong thang máy cũng hỏng rồi. Hãy nói về bà già đó. Chính mình không cẩn thận rơi vào kính chết và chạm vào bằng khử tay. Tôi nhanh chóng hợp tác. Tôi không nghĩ chú Chu là hung thủ. Nếu có, ông ta vừa rồi có thể trực tiếp giết Tiêu Hàng. Nhưng ông ta không có. Chúng ta không thể chỉ vì một mảnh vỡ. Chắc là do chú Chu làm. Có lẽ là bẩn. Nghe tôi nói vậy, chú Chu thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng cũng có một người thông minh. Làm sao có thể là tôi? Mảnh kính này rõ ràng chính là thằng nhóc kia nhân lúc tôi không chú ý bỏ lén vào túi tôi. Ông ta nhặt những mảnh vỡ trên mặt đất lên, ném vào cặp sách của Tiêu Hàng. Sau đó tôi không có gì trong tay. Giờ các bạn yên tâm đi, chúng ta sẽ trói anh ta lại. Nói xong chú Chu cầm dây sạc trên mặt đất lên, buộc Tiêu Hàng lại. Như vậy anh ta tỉnh lại cũng không có nguy hiểm gì. Thằng nhóc này chắc là chó nhảy tường, muốn kéo người khác xuống nước. Không ngờ tin nhắn đó là thật. Có những kẻ giết người trong thang máy. Đứa trẻ này giết động vật chắc chắn cũng giết người. Vừa nói xong đèn trên đầu lại lóe lên 2 cái. Trở lại bóng tối. Khốn kiếp. Lời phàn nàn của chú Chu bị mắc kẹt trong cổ họng. Một âm thanh kỳ lạ vang lên. Chú Chu bên kia liền không có động tĩnh. Một linh cảm không rõ ràng hiện lên trong lòng tôi. Tôi nhanh chóng rút điện thoại ra, nhắm đèn pin vào bên chú Chu. Chú Chu ở tiêu điểm ánh sáng. Lúc này toàn thân đầy máu nằm ở trong góc. Cũng bị cắt cổ họng. Một tiếng hét. Giao Giao chỉ vào Tiêu Hành trong góc. Chính là anh ta. Anh ta không hề ngất. Anh ta giả vờ là anh ta giết chú Chu. Tôi vừa thấy ngón tay anh ta cử động. Tôi thấy rồi. Lời nói vừa rơi, Tiêu Hằng vốn nằm từ từ ngồi dậy từ một mảnh nước máu. Anh ta lau máu trên mặt. Đột nhiên anh ta giống như nghĩ tới cái gì. Qua ánh sáng điện thoại của tôi nhìn đôi tay khát máu, lại nhìn hình dạng chết chóc khủng bố chú Chu. Tiêu Hằng nằm máng một tiếng rồi lại ngất xỉu. 10 mấy phút sau, ba chúng tôi ngồi trong thang máy, một góc của khuôn mặt. Tiểu Xuyên nằm cạnh thi thể bà ngoại. Bị tôi dỗ ngủ rồi. Mọi người trong thang máy đều bị nghi ngờ. Chuyện này rất đơn giản. Có người nhân lúc giết người, nhưng đó không phải là tôi. Tôi thề tôi chỉ dám giết mèo giết chó, nhưng chưa bao giờ dám ra tay với người khác. Cũng không phải tôi. Tôi là một người dẫn chương trình nhỏ, còn là con gái, ngay cả côn trùng cũng không dám giết. Tôi cũng nhanh chóng nói. Cũng không phải tôi vừa chuyển đến khu phố. Hơn nữa lúc chú Chu chết cách tôi rất xa. Chúng ta cùng nhau đem tầm mắt quét về phía Tiểu Xuyên đang ngủ say.
Trên mặt cậu còn có những giọt nước mắt, mặt ngủ đỏ bừng. Cây gậy kéo mút đã ăn xong bị ném sang một bên. Cậu dường như không nhận ra, bà đã bỏ cậu rồi. Và chúng tôi cũng không biết còn có thể ra khỏi thang máy này không nữa, vì mọi người đều phủ nhận mình là kẻ giết người. Cách tốt nhất là trói mọi người lại. Mỗi người ở một góc chờ cứu hộ. Tiêu Hằng đã bị trói rồi. Còn lại tôi và Giao Giao hai người, chúng tôi đã thương lượng để trói buộc nhau. Trong khi tìm kiếm dây thừng, tôi mở cái cọc của chú Chu ra, nhưng lại không cẩn thận nhìn thấy ảnh bên trong. Nội dung của bức ảnh khiến tim tôi đập thình thịch. Chỉ mất một giây, tôi sẽ điều chỉnh tâm trạng, giả vờ như không thấy gì, nhanh chóng đóng cặp lại. Trong túi ông ta không có gì dùng được. Tôi ôm và nói, nghe tôi này. Cô ta xé hai dải vải dưới áo khoác của mình. Dùng cái này đi, đưa tay đây. Tôi sẽ trói cho bạn trước. Mặt cô ta trầm xuống nói. Nghĩ đến bức ảnh vừa nhìn thấy, tôi không thể không lùi lại một bước. Tôi sẽ giúp bạn trước. Tôi có kinh nghiệm ngoài trời. Tôi cũng có thể tự trói mình lại. Phải không? Giọng điệu của cô ta rất dày đặc, ánh sáng trắng trên mặt. Nhấn mạnh vào tôi. Các người đang làm gì vậy? Nhanh lên, nhìn thấy hai chúng ta. Lờ đi nửa ngày. Một bên Tiêu Hằng thiếu kiên nhẫn thúc giục đến. Và tôi lén lút ra hiệu cho Tiêu Hằng ở phía sau. Tôi không biết anh ta có hiểu ý tôi không. Có lẽ tôi đã đoán được hung thủ giết chú Chu rồi. Giao Giao là một người dẫn chương trình không lộ mặt. Một cơ hội tình cờ, chú Chu đã nhìn thấu thân phận của cô ta. Trong cặp của chú Chu có hàng chục bức ảnh khi cô ấy livestream, tất cả đều vô tình lộ mặt. Vì vậy, chú Chu rất có thể đã đe dọa Giao Giao. Đó là động cơ. Tôi từng bước lùi lại bên cạnh Tiêu Hằng, giả một bị vấp, lặng lẽ tháo cáp dữ liệu trói tay Tiêu Hằng ra. Ánh sáng kém trong thang máy. Giao Giao hẳn là không chú ý đến điểm này. Cô ta đi về phía tôi với một dải vải rách. Không, tôi rất nghi ngờ. Tôi phải trói buộc bạn trước mới có thể yên tâm. Tôi hừ lạnh một tiếng, đừng giả vờ nữa. Kẻ sát nhân giết chú Chu là bạn phải không? Nghe tôi nói vậy, cô ta sửng sốt. Bạn điên rồi à? Sao lại nói vậy? Tôi đổ hết ảnh trong cặp chú Chu ra. Những bức ảnh xấu xí đó bị đổ khắp sàn nhà. Những bức ảnh này đều là bạn phải không? Bạn làm livestream bị chú Chu lôi ra rồi. Ông ta muốn đe dọa bạn bằng hình ảnh. Bạn đã dàn dựng chuyện này. Giết ông ta. Tôi thực sự là người dẫn chương trình. Đúng vậy, tôi tự kiếm tiền. Có gì đáng xấu hổ? Chỉ vài bức ảnh thôi. Tôi không đáng giết người. Bắt lấy cuộc sống của tôi đi. Nhưng ở đây chỉ có bạn có động cơ. Bạn là kẻ giết người. Tôi nháy mắt với Tiêu Hằng, trực tiếp tiến lên đè Giao Giao. Trong quá trình đấu tranh, đập đầu vào tường thang máy và bất tỉnh. Tiêu Hằng dùng các dữ liệu trói cô ta lại. Làm nửa ngày thì ra là cô ta. Làm tôi bị oan uổng nửa ngày. Người phụ nữ độc ác. Sau đó, tôi và Tiêu Hằng lặng lẽ chờ có người đến cứu chúng tôi. Thời gian trôi qua từng chút một. Chúng tôi bị kẹt trong thang máy. Hơn 6 tiếng. Không khí trong thang máy không lưu thông. Môi trường nóng ẩm lạnh, trộn với mùi máu dính, làm người ta sụp đổ. Lúc này môi Tiêu Hằng trắng bệch, đổ mồ hôi lạnh. Trông rất tệ. Tôi không đợi được nữa. Tôi muốn ra ngoài. Nói xong anh ta lại đến cửa thang máy. Bắt đầu mở cửa. Chúng tôi sẽ ra ngoài sau. Nguy hiểm lắm. Tôi nói rồi, nhưng tôi không thể đợi được nữa. Tôi bị thiếu oxy. Cả người như có vô số con kiến đang bò. Nếu không ra ngoài, tôi sẽ chết ở đây. Tôi muốn ra ngoài. Thời gian đã hết kiên nhẫn rồi. Nói xong anh ta dùng hết sức mở cửa thang máy. Anh ta nghiêng người nhìn xuống, vui vẻ quay lại nói. Tôi thấy một lối ra bên dưới. Cần bạn kéo tôi nhảy qua. Bạn yên tâm, khi tôi ra ngoài, tôi sẽ gọi người đến cứu các bạn. Chỉ là bạn phải giúp tôi giữ bí mật mèo con thôi. Vâng. Tôi trả lời, nhưng tôi biết anh ta sẽ không quay lại. Anh trai. Tôi cũng muốn xem. Phía sau Tiểu Xuyên vui vẻ chạy tới. Đứng sau Tiêu Hằng. Tránh ra, nguy hiểm. Tôi nghĩ người nguy hiểm là anh trai.